cả đó là một cái dáng chụp hình cũng tỏ ra khá là rụt rè. Và để xem là cả hai sẽ có cho ta một cuộc solo như thế nào. Hoàng Tím đang cầm đó là Yasuo như chân long kiếm, bên phía kia là Huyễn Long với trang phục màu tím của Ngọc Đạt. Và để xem cuộc solo giữa hai đại cao thủ với mức độ thông thạo Yasuo lên tới cả triệu thông thạo sẽ là như thế nào. Tôi thấy khởi đầu đến từ Ngọc Đạt đã có bất ngờ, đó là anh ta mang theo cái máy quét. Và tôi không biết là cái máy quét này sẽ phát huy tác dụng như thế nào trong những tình huống solo 1v1. Máy quét chỉ có tác dụng khi mà đối phương cắm mắt vào thôi, còn đối phương cắm mắt ở cái chỗ mà bạn không biết thì cái máy quét chẳng có bất kỳ một cái tác dụng nào cả. Còn Hoàng thì cũng không phải là người cầm cho mình cái điểm poro cảnh giới thì phải, khi mà không hề có những con mắt được cắm ra từ sớm đến từ vị trí của Hoàng Tím. Nó vẫn đang giữ nó để có thể là kiếm về những thông tin ở trong những tình huống của đối phương có thể bấm B trở về nhà, hoặc là những pha truy đuổi vị trí của Ngọc Đạt vào trong bụi. Bắt đầu đứng nhá biểu cảm, cộng với đó là càn chôn 2, càn chôn 3 các kiểu rồi. Một điều thường thấy đối với những người chơi Yasuo, chỉ có điều là chưa có khoe thông thạo 7 được thôi. Bắt đầu đến tình huống tích lốc đến từ cả hai bên. Một tình huống lốc trước dành cho Hoàng Tím, cú lốc đầu tiên trượt, thậm chí cũng không đẩy được quá nhiều lính nữa. Bên phía bên kia thì Ngọc Đạt vẫn đang có đánh tay, anh ta không quy à? Thấy Ngọc Đạt đang cực kỳ tiết kiệm những cú quy của mình, bây giờ anh ta mới quy vào lính và bắt đầu có lốc trước đến từ Ngọc Đạt. Lốc vào lính, không lốc vào người. Ngược trở lại thì đó là một cú lốc tốt đến từ Hoàng Tím, chúng lấy đi lớp giáp gió của Ngọc Đạt. Cả hai đều mang theo quyền năng bất diệt. Ngọc Đạt là người có cho mình cái hồi máu phụ trội ở trên người với một lớp giáp nhỏ nữa để có thể giảm bớt đi cái lượng sát thương đến từ đối phương. Nhưng vừa rồi thì Ngọc Đạt lại ăn một cú quy khá đơn giản đến từ Hoàng Tím, máu mất là khá nha. Hoàng Tím bây giờ vừa có lợi thế về máu, vừa có lợi thế về nội tại, có lớp giáp gió ở trên người, và đương nhiên anh ta đang rất tự tin trong cái kèo đấu Rất nhiều lính trao đổi chiêu thức này. Nhưng lính đang đánh vào người Hoàng Tím rất nhiều, 3 con lính đánh xa đang bắn liên tục vào người chàng này, đó ít nhất là 100 sát thương nhìn hơn đến từ vị trí của Ngọc Đạt, với sự hỗ trợ đến từ lính cấp độ 2 đã có đến từ cả hai người chơi này. Từ cú lốc của Hoàng Tím thì Ngọc Đạt chủ động bước lùi về để có thể né nó đi. E vào chọc quy đánh tay sau E ra, đó là một tình huống xử lý trao đổi rất tốt đến từ Ngọc Đạt. Cả hai đều đã mất bình máu, nhưng Ngọc Đạt mặc dù bị lốc vài cú đầu trận tốt bởi Hoàng Tím, nhưng anh ta đã nhanh chóng trở lại sau một tình huống trao đổi mà anh ta hơn lính rất nhiều. Lính sẽ có một cái lợi điểm là khi mà bạn đánh nhau nhiều như vậy thì sẽ có thể lướt nó liên tục để có thể né quy đối phương, nhưng mà chắc chắn lượng sát thương trả lại thì lính nó cũng sẽ không phải là ít một chút xíu nào cả đầu trận, khi khả năng chống chịu của Yasuo cũng chỉ ở mức độ tương đối mà thôi. Và đang là lợi thế đẩy lính trước dành cho Ngọc Đạt. Tường gió dựng lên, cố gắng ăn đốt những con lính cuối cùng, và để xem sau khi ăn lính thì anh ta sẽ phải di chuyển để làm gì. Tích lốc từ bãi chim hợp lý, nhưng mà sau khi có lốc thì đối phương cũng đã gần như ăn xong cái đợt lính dưới trụ rồi, và chênh lệch lính hiện tại vẫn đang nghiêng về cho Ngọc Đạt đâu đó khoảng chừng 5 con. Hoàng Tím xử lý lính dưới trụ cũng không phải là quá tốt, anh ta mít vào một vài chỉ số lính và đối phương đẩy vào dưới trụ, và bây giờ khoảng cách đang là 4 con dành cho Ngọc Đạt, và máu thì vẫn đang nhìn hơn rất nhiều, cộng thêm với cái hồi máu phụ trội nữa thì Ngọc Đạt đang có quá trời lợi thế trước vị trí Hoàng Tím. Lại lướt lên đánh tay, nhưng lần này không tung được cú quy mà đơn giản chỉ là đánh tay một cái sau đó lùi về mà thôi. Và Ngọc Đạt vẫn đang đánh cực kỳ là chậm rãi, tiếp tục tích lốc đến từ với bãi chi. Cú quy lần này thì EQ để cho đối phương khỏi có thể dựng ra tường gió để chặn được, nhưng vẫn ăn một cú quy trả ngược lại đến từ Ngọc Đạt, né được thành công cú lốc vừa rồi, tương đối tốt đến từ Hoàng Tím. Ngọc Đạt đang tỏ ra là không lời nhiều máu nữa nha. Sau pha trao đổi này thì Hoàng Tím bắt đầu lấy lại về những lợi thế dành cho bản thân rồi, máu không quá nhiều nữa, ăn thêm một cú lốc có quyền năng, và bây giờ thì Hoàng Tím mới đang là người nhiều máu hơn. Ôi, càng EQ flash, lớp giáp gió hồi lại kịp không, dựng tường gió che sát thương từ lính. Lính vẫn đang đánh nhưng Hoàng Tím vẫn còn có thể sống sót được với 1 chấm máu. Cả hai đều đã mất đi hết phép bổ trợ và máu còn lại cũng chỉ ở con số dưới 100. Lính khá nhiều, và liệu rằng Ngọc Đạt bật máy quét lên hack thêm một chỉ số lính đến từ mắt của đối phương, và có lẽ sẽ phải về mà thôi. Tôi nghĩ rằng việc đứng lại để có thể ôn in thời điểm này nó quá là mạo hiểm, nên là đi về và mua đồ trước với lợi thế nhỉnh hơn chỉ số lính dành cho Ngọc Đạt. Đâu đó khoảng chừng cũng chỉ là khoảng chừng 7 con mà thôi. Đúng như gì tôi đã dự đoán, đây là một kèo đấu cực kỳ cân. Khoảng cách 1 triệu thông thạo giữa hai người đều đã đạt được cái mức độ thông thạo Yasuo trên 1 triệu, nó không mang lại nhiều ý nghĩa dành cho cả Hoàng Tím cũng như là Ngọc Đạt. Vừa rồi là tình huống mà cả hai bên đều đã chủ động dùng cái combo EQ tốc biến, nhưng cuối cùng thì không một ai phải nằm xuống cả. Một pha
xử lý làm cho tôi cảm thấy rất đau tim, và tốc độ của cái pha xử lý đó cũng là cực kỳ cao đến từ cả Ngọc Đạt cũng như là Hoàng Tím. Và Ui, bây giờ Ngọc Đạt quyết định là về nhà sống không vội, chờ sống vội. cái hồi lượng máu của mình hồi phục đủ, và thay vào đó anh ta bắt buộc phải di chuyển ra để có thể đón cái đợt lính này. Quyết định đóng băng đợt lính lại để có thể lát hit và tạo ra những tình huống lính đối phương bị triệt hạ. Bên phía bên kia thì lần về nhà này quyết định xách thẳng một cái giày cuồng nộ. Như vậy là anh ta mang về hơn 1.001 tiền so với lượng tiền mà Ngọc Đạt đầu tư cũng đâu đó cũng tầm tầm đấy. Nhưng quyết định của Ngọc Đạt là lên trang bị theo kiểu như thế này. 2 thanh dao găm cộng với một cái kiếm Dauran so với cái giày cuồng nộ. Lốc chúng chăn chối luôn, lốc chúng là phải vào. Nhưng Hoàng Bím đã lựa góc để có thể ngược trở lại rất hay. Và Hoàng Bím ít nhất là vẫn giữ lượng máu chưa phải là mức quá là báo động. Nhưng đợt lính lớn thì để xem Hoàng Bím sẽ xử lý lính dưới trụ ra làm sao. Đồng ý, pha chăn chối vừa rồi Ngọc Đạt không cấu đi được nhiều máu của Hoàng Tím lắm, nhưng mà Hoàng Tím vẫn còn đó, lớp lát đó mới bị bóc đi trước đấy mà thôi. Và bây giờ thì Hoàng Tím đang có quyền ở lại cái đường cực kỳ lâu, và bây giờ chắc chắn là đẩy đợt lính này vào nhanh nhất có thể, và sau đó tìm cơ hội để có thể bấm B trở về nhà. Việc không đầu tư giày 2 trong lần về nhà đầu tiên khiến cho tốc độ ra đường của Ngọc Đạt chắc chắn không thể nào bằng so với Hoàng Tím được. Hoàng Tím bấm B về có gần trụ đối phương quá không thì chắc là vẫn sẽ bấm B về kịp mà thôi. Ngọc Đạt không kịp để có thể ra can thiệp vào cú bấm B về nhà đến từ vị trí của Hoàng Tím. Lần về nhà này thì những gì mang ra của Hoàng Tím là một thanh dao găm cộng với thêm một bình máu nữa. Bật máy quét để quét mắt nhưng cũng không có mắt để lại. Trước đó thì việc hack được một chỉ số lính từ mắt của đối phương nhờ máy quét cũng đã là một điểm cộng dành cho Ngọc Đạt để nâng cái cách biệt lính hiện tại tạm thời đang ở con số 9. Một chênh lệch mà nếu như ván đấu kéo dài vẫn sẽ là lợi điểm trong việc kết thúc ván đấu nhờ chỉ số lính dành cho Ngọc Đạt. Còn tôi nghĩ rằng Hoàng Bím sẽ cố gắng solo bởi vì đã là thời điểm sau phút thứ 8 rồi, đã đến phút thứ 8 thì đúng hơn. Thì bất kỳ một tình huống solo thắng nào sẽ là tính solo thắng luôn. Cú lốc chuẩn xác, Thiêu đốt chăn chối luôn. Thiêu đốt ngược trở lại đến từ Ngọc Đạt nhưng hiện tại thì chưa có lốc. Và để xem tình huống lốc này nó sẽ là như thế nào. Tường gió outplay tốt, cú lốc đón đầu quá hay đến từ Hoàng Bím. Một tình huống lốc hack não cực kỳ tốt và đi bộ theo với giày 2 so với chỉ giày 1 mà thôi. Vào cùa, tôi cũng vào cùa. Solo kill dưới sông rồi, cú lốc chăn chối ngược trở lại, hồi giáp liên tục đến từ đối tài và liệu rằng Ngọc Đạt là người giành chiến thắng với 2 lớp giáp gió liên tục nhờ cú chăn chối của mình.